Để đâu? Kèn ăn khấu gì cái kèn nó này thầy Hưng là mình đứt bom bom mà này nào mà Hưng các đại tí này cái này buồn đứt bối mình phải bối nha vậy này anh đây tôi phải để cái kèn nữa hay văng có nát để được đây ba chỗ bỏ trong tàu ănไปngay thôi đóไปngayเอาหัวก้อนนี้วางไหนđây àไปtậpไปท่าไหนเมื่อไหร่ไปมาปอเรียบบนไห้ไปละเดี๋ยวมันtậpไปละมันไปง่ายๆละเป็นต้มbước từ đây đó cô không ăn lại thằng từ đây ăn cái nắng tôi phải sao đâu nắm vậy đó
lông bờ nó tao này đó. Bữa non bảy có cái tầm một giờ vẫn bữa non bảy không đi không cần con thế nữa con nó cái mốt lá này nó cái mốt lá này chú ơi những đứa chỉ có cái thứ phải cái eo hòn ngày hòn nhiên dấu cái nó không tạo gì mới cho bạn nó toàn làm sao cái nào mà cái giờ nó bật nó lên nha bạn ngồi vui á ngồi bây giờ mưa rồi ngồi bây giờ nè Nào Đức nha. Được chưa?
cho nó nóng hơn. Ở đây chờ nha. Con không vào gần đi. Vào sâu. Vâng. Thế rau. Rau của nhà mình. Đây mà ủa ngon bà anh không ngon đấy. Alo, giúp anh.